Chào mừng các bạn đến với Tiger BMT 86. Lập trình AutoCAD sử dụng C-Thăng.net. Bài số 22. Thêm một văn bản kiểu text trong AutoCAD. Đầu tiên mở Visual Studio. Mở lại dự án mà chúng ta làm trong lần trước. Chúng ta sẽ tạo một lệnh mới với chức năng thêm một văn bản kiểu text trong AutoCAD. Chúng ta đặt tên lệnh mới là Add Text. Tiếp theo bên dưới thuộc tính block sẽ là một hàm. Chúng ta sẽ tạo một biến document để lấy bản vẽ hiện hành. Tiếp theo chúng ta sẽ tạo một biến editor. Và tiếp đến chúng ta sẽ tạo một biến database. Khai báo một biến dbText và mình sẽ thiết lập các thuộc tính của text. Thuộc tính thứ nhất là nội dung của text. Mình sẽ khởi tạo nội dung của text là Tiger BMT 86. Thuộc tính thứ hai là vị trí của text. Mình sẽ khởi tạo vị trí của text là một điểm point 3D có tọa độ x, y và z là 10, 10, 0. Thuộc tính thứ ba là góc xoay của text. Mình sẽ khởi tạo với góc xoay là 0 độ. Thuộc tính thứ tư là chiều cao của text. Mình sẽ khởi tạo chiều cao của text là 2. Để thêm một đối tượng vào bản vẽ thì chúng ta phải bắt đầu bằng một transaction. Khai báo một biến block table để mở block table để đọc. Tiếp đến, mình sẽ khai báo một biến block table record để mở block table record model space để ghi dữ liệu.
Bây giờ chúng ta bắt đầu thêm đối tượng text vào block table record. Thông qua phương thức Open Entity và truyền vào một text. Rồi thêm đối tượng text vào transaction. Thông qua phương thức Add Newly Created DB Object và truyền vào một text và mình sẽ để giá trị là true ở đây. Sau các bước trên, để có thể thêm đối tượng text vào bản vẽ thì chúng ta cần đóng transaction. Để đóng được transaction thì chúng ta sẽ gọi phương thức commit. Bạn chọn Build Solution. Tiếp theo, bạn hãy mở AutoCAD để tiến hành chạy câu lệnh bạn mới viết. Bạn gõ câu lệnh Netlode để tải tập tin DLL. Bạn gõ câu lệnh mới mà bạn mới viết là Add Text. Các bạn sẽ thấy một text được thêm vào. Bạn đã viết thành công câu lệnh thêm một văn bản kiểu text trong bản vẽ. Hẹn gặp các bạn trong video tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã xem video này, nếu thấy hay các bạn hãy thích, nhận xét và đăng ký theo dõi kênh của mình nhé.